Tôi nhận được điện thoại của mẹ, nói với tôi rằng trong khuôn viên trường sắp bùng phát thây ma. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sau khi thây ma lần trước bùng phát, tôi trốn về ký túc xá, nhưng bị bạn cùng phòng đẩy ra ngoài cửa, khiến tôi bị cắn chết. Lần này tôi bắt đầu tích trữ hàng điên cuồng. Tất cả đều ở trong căn hộ nhỏ tôi thuê, mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi đã bật camera an ninh trong ký túc xá. Cốc, ăn gà rán, cười nhìn họ vì để được sống sót mà không ngại đầu rơi máu chảy. 20 chiều, tôi mang cặp sách nặng. Chưa vào lớp học đã nhận được điện thoại của mẹ. Chạy đi, Nam qua. Đừng vào lớp học. Giọng nói của mẹ rất trầm. Có chuyện gì vậy? Xảy ra chuyện gì vậy? Nam qua, con nghe mẹ nói này, 2 tiếng nữa. 30 trường học của con sẽ bùng phát thây ma. Có thể con không tin. Mẹ trùng sinh rồi. Sau khi mẹ bị thây ma cắn chết, linh hồn bay đến tìm con. Nhìn thấy con trốn về ký túc xá bị bạn học bắt nạt. Vài ngày sau bị họ đẩy ra khỏi cửa ký túc xá. Bị thây ma cắn chỉ còn lại xương. Mẹ khóc không thành tiếng. Tôi đã bị đóng băng, không tin được. Nam qua sẽ có người chuẩn bị đụng vào con. Mắng con mắt mù không biết nhường đường. Tôi vẫn chưa đáp lời mẹ thì có một lực mảnh đẩy từ phía sau. Tôi loạng choạng vài bước và ngã xuống đất. Cậu mù à, không biết nhường đường sao? Cháu ngoan không cản đường. Tôi ngẩng đầu lên, một khuôn mặt quen thuộc. Trên mặt toàn là đắc ý và hơi lộ ra nụ cười hung dữ. Là anh Vĩ, tay xây của tên hay bắt nạt bạn học. Kẻ thù của tôi. Bắt nạt tôi là trò giải trí thường xuyên của họ. Tôi không chống cự. Quay người lại chạy ra ngoài trường. Lần này tôi tin rồi. Sambi đang đến. Hãy để lũ thây ma dọn dẹp đống rác rưởi này cho tôi. Tôi vừa chạy vừa nói với mẹ qua điện thoại. Con sẽ về căn hộ ngay, bởi vì trường nội trú luôn bị bắt nạt. Mẹ đi làm ở thị trấn, cách tôi hơn 100 km, không thể chăm sóc tôi. Tuần trước vừa mua cho tôi tòa nhà chung cư ở cổng trường, thuê một căn hộ lót rộng hơn 50 m². Cuối tuần mới dọn dẹp xong. Năm qua, con còn 2 tiếng nữa. Mẹ chuyển cho con một khoản tiền ngay bây giờ. Con nhanh tay tích trữ lương thực. 1 tuần nữa sẽ ngừng nước, mất điện, ngừng môi trường. Con phải dự trữ ít nhất 3 tháng. 3 tháng sau, sức mạnh của thây ma giảm dần. Mẹ sẽ đến cứu con, cùng nhau đến nơi an toàn. Con nhất định phải sống sót qua 3 tháng này. Tôi vừa chạy vừa tính toán nhanh trong đầu. Tôi muốn dùng thời gian nhanh nhất, sự sắp xếp hợp lý nhất, có để mua nhiều vật dùng nhất có thể. Thời gian rất khẩn cấp. Toàn thân tôi đều căng thẳng. Mất nước, mất điện, mất môi trường sống. Tôi nhớ kỹ 6 chữ này. Đối diện căn hộ là một cửa hàng tiện lợi. Cửa hàng tiện lợi có một đống xô nước, đồ gia dụng như cây lau nhà. Tôi trực tiếp yêu cầu 10 cái xô có nắp đậy. Ngay cửa rất nhiều thùng nước khoáng cao. Giá của 12 chai là 15 nhân dân tệ. Tôi đã trực tiếp trả 100 tệ. Yêu cầu ông chủ gửi cho tôi 5 lít nước đến căn hộ. Số tiền còn lại là phí vận chuyển. Ông chủ mặt cười. Đồng ý, lập tức sắp xếp giao nước cho cậu. Tôi đeo cặp sách, chạy đến căn hộ với cái xô. Mệt mỏi không thở được. Vừa hay đang có tiết học. Căn hộ rất yên tĩnh, không hề có ai. Đây là thời điểm tốt để tôi tích trữ hàng. Vào phòng, nhìn xem thời gian đã là 2:40 rồi. Lấy điện thoại ra ngay. Nhanh chóng tìm đến nơi gần nhất. Đặt hàng trên ứng dụng của chuỗi siêu thị lớn. 20 kg gạo, 2 túi bột mì, 5 lít dầu ăn và 2 thùng đồ ăn vặt. Nồi tự làm nóng cơm, 2 thùng mì ăn liền. 10 kg mì xơi, 300 quả trứng, 50 chiếc bánh bao, còn 20 cân thịt lợn và một ít rau củ nữa. Chuẩn bị để đầy tủ lạnh. Không thể mua quá nhiều, nếu không giao hàng dễ làm người khác nghi ngờ. Giao hàng đã thêm phí khẩn cấp 10 nhân dân tệ. 1 tiếng là có thể giao đến nơi. Thêm một đơn hàng nữa. Các loại gia vị, bột gạo, bột làm các loại bánh, bổ sung thêm chân gà, xúc xích, khô thịt bò đóng hộp, 20 cân táo, 20 kg cam để tránh việc ngoài ý muốn. Tôi hẹn 1 tiếng nữa, sẽ tự đến lấy. Ngón tay tôi lướt nhanh trên điện thoại, đặt hàng nhanh. Sau đó tôi đeo ba lô lên lưng, đang chuẩn bị đi mua sắm. Nước của cửa hàng tiện lợi đã đến rồi. Tôi bảo Tiểu Ca để ở cửa thang máy. Tôi tự bỏ vào phòng. Tôi không muốn ai biết tôi ở phòng nào. 2:55, tôi đeo kính râm vào, khẩu trang và mũ được che chặt. Xuống lầu mua hàng, cưới chiếc xe điện nhỏ của tôi, trang bị kín đáo rồi chạy ra ngoài. Tôi nhận được điện thoại của mẹ, nói cho tôi biết trong khuôn viên trường sắp bùng phát thây ma. Sau khi thây ma lần trước bùng phát, tôi trốn về ký túc xá, nhưng bị bạn cùng phòng đẩy ra ngoài cửa, bị thây ma sâu xé đến chết. Lần này tôi bắt đầu tích trữ hàng điên cuồng. Tất cả đều ở trong căn hộ nhỏ tôi thuê. Đi xe điện trước, đến cửa hàng giá cả phải chăng qua khuyến cách căn hộ 1 km. Ở đây bán đủ loại lẩu và nguyên liệu nướng. Công cụ có thể mua nhiên liệu. Tôi không muốn chỉ ăn chay sau khi thây ma bùng phát. Tôi gọi 2 hộp than không khói,
2 chai rượu đặc, 2 lò nướng thịt, một cái bếp lớn, 50 bình xăng và một nồi lớn, 50 bật lửa. Ngoài ra còn có một số công cụ tương ứng khác. Mã quét đã thanh toán tiền, bảo ông chủ đóng gói và gửi căn hộ cho tôi ngay bây giờ. Ông chủ hứa sẽ giao đến sau nửa giờ nữa. 3. Mời đến cửa hàng tiện lợi đầu tiên. Tôi quét túi mì gói, bánh quy bột chua cay, thịt bò chất đầy 2 túi mua sắm và ba lô. Lập tức lên xe điện trở về. 2 túi mua sắm cột thật chặt mít túi để lên chỗ để chân xe điện. Vừa vặn được che đi, rất tiện lợi. Khi vào thang máy căn hộ, tôi đụng mặt vào tên hay bắt nạt bạn bè Trương Phong. Khi đi học tôi đã biết Trương Phong sống trong căn hộ này. Hôm nay cậu ta đi học muộn thế này, chắc lại ngủ quên rồi. Cậu ta dùng tay kéo túi mua sắm, nhìn thấy bên trong đầy túi mì gói và bột chua cay. Những thứ này tôi đặt nó ở trên cùng. Trương Phong bĩu môi, thuận tay bóp nát một gói mì ăn liền, khinh thường nói người nghèo. Ăn mì gói cũng chỉ xứng đáng ăn loại rẻ nhất. Mua nhiều như vậy là không đủ ăn cơm sao? Nói xong còn đe dọa tôi. Lần sau lại thấy cậu đến gần Tiểu Di, cẩn thận tôi làm gãy chân cậu. Tôi im lặng, nhìn cậu ta đi về phía trường, đi về phía nơi sắp bùng phát thây ma. 3:25 tôi đến cửa hàng tiện lợi thứ 2 để tiếp tục quét. Lần này lấy 3 thùng nhựa nhỏ và 500 túi nhựa, 2 hộp lớn túi rác, khăn gội đầu, giấy cuộn, 10 gói giấy khăn ướt. Ngoài ra trả thêm 20 tệ. Yêu cầu ông chủ gửi cho tôi thêm 5 lít nước khoáng đến căn hộ. Bên cạnh cửa hàng tiện lợi là hiệu thuốc. Tôi vào quét mã và trả $500. Yêu cầu ông chủ cung cấp một số loại thuốc gia đình thường được gửi đến căn hộ. Tôi không có thời gian để xem hết. 3:35 gửi đồ mua ở cửa hàng tiện lợi về căn hộ. Đúng lúc nhiên liệu được đưa tới, tôi vẫn chọn tự mình chuyển vào phòng. 3:40 đồ mua ở siêu thị đến rồi. Kéo cả một xe đẩy lên, dùng cách cũ để vào phòng. 3:50 tôi đến siêu thị lấy hàng. Tôi đã trả tiền khi đi ngang qua cửa hàng thực phẩm ở cổng cộng đồng. Yêu cầu ông chủ gửi cho tôi 20 cân khoai tây và 10 bắp cải, 10 cân hành tây, 10 cân cà rốt để ở cửa thang máy tầng 10. Đây đều là những loại rau có thể để lâu. Trên đường đi ngang qua một cửa hàng văn phòng để ông chủ giúp tôi chuẩn bị 10 sạc dự phòng 20.000 ma, 5 bộ sạc và các dữ liệu. Lát nữa tôi sẽ đến lấy. 4 giờ, gửi lô hàng đầu tiên từ siêu thị về căn hộ. Gửi lô hàng thứ 2 về căn hộ lúc 4:10. Nhóm này chủ yếu là hoa quả. Trên đường về nhân tiện lấy bộ sạc dự phòng. Sau khi lên lầu nhìn thấy nước khoáng và thuốc men cần thiết. Đã gửi đến cửa rồi, tôi cũng kéo vào như vậy. Khóa chặt cửa, nhìn đồng hồ. 4:20 thời gian hẳn là kịp. Quyết định đến cửa hàng tiện lợi chuyển mấy hộp sữa. Lần này chuyển 2 thùng sữa, bê 2 thùng sữa lên lầu, đậu xe điện ở tầng dưới. Tôi ôm 2 thùng sữa đi lên lầu. Một bóng người chặn đường tôi. Là Tiểu Di của lớp bên cạnh, học bá và hoa khôi trường. Học kỳ trước, trong cuộc thi biện luận của học sinh toàn trường, tôi và anh Di và 2 bạn học khác đại diện cho trường. Cô ấy lần đầu, tôi lần thứ 2. Để chuẩn bị cho cuộc thi, chúng tôi hầu như ngày nào cũng ở bên nhau. Anh Di ở trường mặc dù là nữ thần, nhưng con người lại hiền lành và dịu dàng. Một lần, sau khi tập luyện, tôi bị bong gân chân. Tiểu Di đưa tôi lên phòng y tế, sau khi Trương Phong nhìn thấy. Vì vậy mà khiến Trương Phong người luôn theo đuổi Tiểu Di bực tức, ôm hận với tôi. Cậu ta kêu gọi đàn em bắt nạt tôi. Sau khi thây ma bùng phát, kiếp trước tôi trốn về ký túc xá, nhưng bị bạn cùng phòng đẩy ra ngoài cửa, khiến tôi bị cắn chết. Vì vậy kiếp này tôi bắt đầu điên cùng tích trữ hàng. Tất cả đều ở trong căn hộ nhỏ tôi thuê. Khi tôi chuyển đồ về nhà, nhưng lại gặp được người bạn học mà tôi thầm mến. Bố nữ, 30 khi báo chuông tan học, một tiếng hét xé toạc khuôn viên trường lên dốc. Tiếp theo là tiếng thứ 2, âm thanh thứ 3, những người bị nhiễm bệnh không phân biệt xung quanh. Người bị cắn cũng sẽ nhanh chóng biến dị, trở thành xác sống. Xác sống nổ ra ở trường. Tôi nói với cậu ta, xác sống. Cô ấy thì thầm. Tôi lập tức nắm lấy tay cô ấy, kéo cô ấy chạy lên lầu. Vừa ra khỏi cầu thang, chỉ thấy tiếng thang máy chậm rãi mở ra. Là bạn học lớp bên cạnh, Tiểu Ca. Cậu ta bị cắn rồi, bên ngoài xảy ra chuyện rồi. Tôi không có chìa khóa, các cậu cho tôi vào trốn một chút đi. Cậu ta kinh ngạc nhìn chúng tôi và nói. Những đường vân màu đen đã xuất hiện trên cổ cậu ta, đang lan đến não. Tối đa 5 phút, ý thức của cậu ta sẽ biến mất, trở thành một thây ma. Tiểu Ca, gọi cho bố mẹ cậu đi. Tôi nói với cậu ta. Cách chia tay tốt nhất lúc này là tạm biệt. Tiểu Ca sửng sốt, sau đó nhìn vào cửa sổ. Khi nhìn thấy những đường vân đáng ghét đó, la hét điên cuồng. Khi anh ấy hét lên, tôi kéo Tiểu Di chạy nhanh vào phòng. Khi đi ngang qua cậu ta mạnh mẽ ngẩng đầu lên nói chờ tôi.
Tôi không sao đâu. Nói xong cậu ta mạnh mẽ đứng dậy chạy về phía tôi. Tôi chạy về phòng, khóa cửa lại. Cậu ta đang ở bên ngoài, đập cửa, để tôi vào. Cho tôi vào, làm ơn. Chúng tôi đương nhiên không thể mở cửa, chỉ có thể chịu đựng cảm xúc bất lực, lau nước mắt. Giọng của Tiểu Ca dần dần nhỏ lại. Qua mắt mèo, tôi thấy cậu ấy khó khăn lấy điện thoại ra, gọi một số. Bên kia sẽ kết nối sớm thôi. Tiểu Ca, con mau trốn đi. Bên ngoài xảy ra chuyện rồi. Bên kia điện thoại truyền đến giọng nói lo lắng. Mẹ ơi, Tiểu Ca yếu ớt kêu lên. Điện thoại trên tay bỗng nhiên rơi xuống đất. Mắt hắn đã chuyển sang màu xám, không còn trông giống người sống nữa. Tiểu Ca, Tiểu Ca. Mẹ của Tiểu Ca vẫn đang gọi, nhưng Tiểu Ca không còn nghe thấy nữa. Cơ thể run rẩy của anh ấy, tay cào cửa nhà chúng tôi. Hơi thở của người sống chúng tôi hấp dẫn cậu ta. Cậu ta muốn vào. Chúng tôi không kịp thương tiếc cho cậu ấy, từ từ bước đi không tạo tiếng động. Ngoài ra, điện thoại của tôi cũng nhận được tin nhắn chính thức. Ngày nay cả thế giới đều đang gặp nạn. Mọi người tránh nạt, chờ cứu hộ. Cuộc gọi video của mẹ. Mũi tôi cay cay. Mẹ ơi, mẹ sao rồi? Có an toàn không? Con yên tâm, mẹ vẫn an toàn ở đây. Con thế nào? Hàng dự trữ đủ chưa? Tôi quay camera từng thứ cho mẹ xem những gì tôi đã mua. Mẹ rất hài lòng, khen ngợi tôi có năng lực, lại nói với tôi 3 điều rằng tôi nhất định phải đề phòng, chú ý an toàn, kiên nhẫn sống sót qua 3 tháng. Tôi gật đầu. Sau khi cúp điện thoại, nhìn sang Tiểu Di, cậu ấy đang gọi điện cho bố mẹ. Thấy cậu ấy cúp máy, tôi liền đi hỏi Tiểu Di. Bố mẹ cậu thế nào? Họ nói họ an toàn. Quê hương chúng tôi ở xa, xung quanh nông thôn cơ bản không có người. Và bây giờ là mùa thu hoạch, nhà không thiếu lương thực. Tôi đã bảo họ đừng ra ngoài và ở nhà. 7 giờ tối, trong sân trường dần dần yên tĩnh lại. Hầu hết mọi người đều bị nhiễm, vô tri vô giác lang thang ra ngoài. Một số ký túc xá vẫn sáng đèn, thỉnh thoảng có cảm giác khóc và chửi thề. Tòa nhà chung cư của chúng tôi hình như cũng có người, nhưng vị trí cụ thể tôi không thể xác định được. Chúng tôi không bật đèn, đóng rèm cửa lại, lặng lẽ sắp xếp đồ tiếp tế. Bây giờ căn phòng đầy đồ thường dùng chúng tôi đặt bên cạnh, những thứ khác đều để ở trên lầu. Có mấy chiếc trực thăng vũ trang bay trên bầu trời, súng máy phun lửa rắn, bắn thây ma trên mặt đất. Khi hết đạn, máy bay bay đi, không bao giờ trở lại. Họ cũng có thể nhận ra rằng xác sống không thể bị giết hết. Cổng trường đã không còn sự náo nhiệt của ngày hôm trước. Hàng chục xác sống lang thang bên dưới, không thấy một người sống. Ngày thứ 3 của ngày tận thế. Mất điện rồi, wifi mất rồi, chỉ có thể sử dụng lưu lượng truy cập. Mẹ vẫn gửi tin nhắn khích lệ chúng tôi nhất định phải kiên trì 3 tháng. 3 tháng sau, khu vực an ninh phía đông sẽ được hoàn thành. Đến lúc đó sẽ có người đến đón con. Ngày thứ 4 của ngày tận thế, tín hiệu điện thoại di động trở nên ngắt quãng. Đến tối lại trực tiếp không có tín hiệu. Chúng tôi mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Ngày thứ 6, có rất nhiều nhân viên cứu hộ xuất hiện bên kia sông, nhưng khi qua cầu, lại bị hàng chục zombie chặn lại. Cuối cùng chỉ có thể làm nổ tung cây cầu, hoàn toàn ngắt kết nối. Mấy ngày nay đều mất điện. Chúng tôi thật sự sắp phát điên rồi. Nếu không có bài chơi, tôi sợ hai chúng tôi chán chết rồi. Bây giờ hoạt động lớn nhất là đến tối. Có thể mở rèm cửa ra xem bên ngoài. Xác sống bùng phát đã gần 2 tuần rồi. Nỗi sợ hãi mà mọi người đã mất ngay từ đầu đã dần dần phát triển thành có thể mạnh dạn. 2 hoặc 3 người cùng nhau lén ra đường để tìm đồ tiếp tế. Một số mạnh mẽ, cho dù gặp phải mấy cái thây ma, cũng có thể xoay vòng một chút, sau đó nhanh chóng chạy trốn. Như bây giờ, tôi thấy một người đàn ông khoảng 30 tuổi, rất cao, băng trên cánh tay, đang trốn sau một chiếc xe địa hình. Đầu dò nhìn tình hình thây ma phía trước. Nhưng điều đáng sợ là một xác chết vào lúc này đang lặng lẽ đứng bên cây cột phía sau hắn, chỉ cách người đàn ông này 10 mét. Tôi che miệng lại, nội tâm không ngừng la hét, mau nhìn lại xem. Xác sống ở phía sau anh kìa, chạy đi. Cuối cùng trong đêm yên tĩnh này, dưới lầu phát ra tiếng hét hoảng sợ của đàn ông. Tôi trốn sau rèm cửa ở tầng 10, nhìn người này từ xa, đang cố gắng hết sức để đối đầu với thây ma. Lúc đó đã hoảng hốt rồi. Cảm giác kỳ diệu đó, giống như lần đầu tiên xem phim zombie. Chính xác, chỉ là tâm trạng bây giờ hoàn toàn khác so với lúc đó. Ngay lúc này, hoàn toàn là câu chuyện trong phim chiếu vào hiện thực. Và thậm chí còn ly kỳ hơn. Nếu không phải đói thì ai muốn mạo hiểm? Tôi thở dài, lặng lẽ đóng rèm cửa lại. Ngày thứ 16 của dịch bệnh. Thời tiết hôm nay đặc biệt tốt. Ánh nắng đã mất từ lâu, phủ lên thành phố này thật đẹp. Nếu không phải đường phố vắng vẻ, trên mặt đất đầy bùn đất, tôi thực sự sẽ nghĩ những ngày này chỉ là một cơn ác mộng. Bây giờ là giữa tháng 9 rồi, nhiệt độ bắt đầu giảm xuống.
Tôi hơi may mắn, không phải là lúc nóng nhất bùng phát thế mà. Nếu không, giống như tôi, sinh ra sợ nóng. Mùa hè không thể rời khỏi phòng không có điều hòa. Sợ không phải thật sự muốn khóc đến chết. Cho đến khi trời tối, chúng tôi vẫn như thường lệ, lại ngồi xuống trước cửa sổ ăn bánh mì. Lần này táo bạo hơn một chút. Tôi mở cửa sổ một chút để thoáng khí. Nhà tôi ở tầng 13, độ cao này rất cho người ta cảm giác an toàn. Hơn nữa không biết có phải là ảo giác của tôi không, xác sống xung quanh đã bắt đầu di chuyển đến những nơi khác. Hơn 3 ngày trước khi bắt đầu bùng phát, đã thiếu quá nhiều rồi. Nhưng thỉnh thoảng tầm mắt quét qua con đường vắng, nhìn thấy không biết từ đâu sẽ xuất hiện một cái thây ma, vẫn sẽ giật mình. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, đột nhiên nhìn thấy một chiếc máy bay không người lái đi thẳng về hướng tôi. Tôi lập tức kéo Tiểu Di lùi lại. Máy bay không người lái bay vòng quanh tòa nhà chung cư. Có người đang quan sát tình hình trong tòa nhà. Nó đi một vòng rồi bay đi. Tôi nhìn theo hướng hắn hạ cánh, ngay trong căn hộ của chúng tôi. Đêm nay tôi không ngủ. Tôi cảm thấy sắp có chuyện gì đó xảy ra rồi. Quả nhiên vài ngày sau, một ghi chủ bí ẩn xuất hiện trên ban công. Ngày tận thế đến, vô số thây ma tấn công thành phố. Lực lượng cứu hộ chỉ có thể cho nổ tung cây cầu. Ngay khi chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi đang ở trong một ngôi nhà an toàn, một ghi chủ bí ẩn xuất hiện trên ban công. Tôi mở tờ giấy ra, bên trong viết xin name của Nam Qua. Cuộc khủng hoảng thây ma này bùng phát, chắc cậu biết gì đó. Hãy sẵn sàng chấp nhận cơn giận của tôi. Là Trương Phong, tôi nhận ra. Chúng tôi gặp nhau ở lối vào thang máy trước khi thây ma bùng phát. Hắn nhìn thấy tôi cầm trên tay 2 túi mì gói lớn, cho nên hắn biết tôi có đồ tiếp tế. Tôi hơi hoảng, không ngờ hắn còn sống. Bỗng nhiên khóc một âm thanh lớn. Tôi cảm thấy toàn bộ tòa nhà bị rung chuyển. Cửa trượt đổ chuông. Tôi bị sốc, nhanh chóng kéo rèm cửa ra. Khói đen bốc lên trong không khí. Nhìn xuống là Trương Phong. Họ đốt xe. Tiếng nổ thu hút đám thây ma trước cửa căn hộ lần lượt đi qua. Chúng trốn trong góc. Xem thây ma đi xong, lén lút vào tòa nhà chung cư. Tôi đã xem tất cả từ trên lầu, liên tục suy nghĩ về các biện pháp đối phó trong đầu. Góc mắt nhìn thấy tiếng nổ thu hút những thây ma trong lúc nãy. Đột nhiên tôi có một sáng kiến. Tôi có thể sử dụng âm thanh để đưa xác sống đến đây. Hãy để lũ thây ma giúp chúng ta tiêu diệt bọn họ. Tiểu Di ngạc nhiên nói. Như vậy có quá mạo hiểm không? Thay vì chờ chết ở đây, tốt hơn là mạo hiểm ra tay. Tiếp theo chúng tôi sẽ lên kế hoạch, bắt đầu hành động. Tôi cầm dao lên và cắt máu. Thoa lên vài miếng thịt lợn. Cắt xong máu, Tiểu Di lập tức tiến lên đau lòng băng bó cho tôi. Treo thịt dính máu lên máy bay không người lái. Tiểu Di chủ động xin ra tay, vận hành máy bay không người lái để thu hút xác sống lên lầu. Tôi lên lầu lấy ra một chiếc loa mà mẹ tôi đã mua. Với cái này, bất kể bạn sống cao bao nhiêu đều sẽ nghe thấy nó. Chưa kể là xác sống có thính giác và khứu giác nhạy cảm. Tiểu Di vận hành máy bay không người lái bay thấp một vòng. Lập tức liền có không ít zombie muốn theo kịp. Tôi mang cái loa đến cửa, nhấc điện thoại lên kết nối Bluetooth. Sau khi khóa chặt lối thoát hiểm, chạy về phòng. Thây ma dưới lầu thật sự bị thu hút tới đây. Họ kéo đến cao như núi, không rõ trong đó, đi theo mùi máu, đông đúc tiến vào tòa nhà. Xác sống thực sự đến, tiếng bước chân vang vọng trong hành lang. Cửa thoát hiểm bị khóa ở tầng dưới, đang bị phá vỡ. Nhìn thấy thây ma vào cũng khá nhiều, tôi bật la. Âm thanh nhanh chóng truyền khắp các tòa nhà. Cậu nghe thấy âm thanh gì không? 2 tên kia hình như cũng nghe thấy, nhưng họ đáng phải đứng ở nơi nguy hiểm đó. Bắt đầu quét từ tầng trệt và tháo cửa thoát hiểm cầu thang ra, để xem chúng chạy đi đâu. Mẹ nó là thây ma. Âm thanh nổi trên lầu thu hút một đống thây ma. Chỉ nghe thấy giọng nói hoảng hốt của Khôn Khôn, thở hổn hển và nói: mở cửa đi, tôi biết cậu đang làm gì. Nếu không đợi chúng tôi vào được sẽ chém chết cậu. Trương Phong vẻ mặt sợ hãi nói. Tôi nhanh chóng Tiểu Di điều khiển máy bay không người lái về, nhưng không dám bay thẳng về nhà, mà là đặt bên ngoài ngưỡng cửa sổ của tòa nhà căn hộ đối diện theo đường. Sau đó chúng tôi lấy hết khăn ra, dùng nước chặn cửa, đảm bảo không để bất kỳ mùi nào thoát ra qua khe cửa. Họ bối rối và dữ dội bắt đầu đập cửa, hy vọng có thể chui vào và trốn, nhưng họ không có thời gian. Xác sống đã lên cửa thoát hiểm rồi, lắc mạnh. Với những tiếng la hét và chửi thề, máu của xác sống từ bên ngoài chảy vào, nhuộm đỏ một viên. Chúng tôi cố gắng đi về phía cửa, xịt nước hoa và chất làm mát không khí, cố gắng che miệng, một chút âm thanh cũng không dám phát ra. Phải làm sao? 4 người bọn họ bị chặn lại, ngay cả nhà cũng không thể về. Tôi mượn tay thây ma, loại bỏ những kẻ điên muốn lấy trộm vật dụng của người khác. Chỉ là ngoài cửa từ đó trở thành thiên đường cho thây ma. Lúc này đi ngang qua, cửa thoát hiểm và cửa bảo an trở thành rào cản giữa tôi và xác sống. Mặc dù chỉ cách nhau 2 cánh cửa, nhưng trong lòng tôi cũng kiên định. Dù sao zombie sẽ không chủ động mở cửa, chỉ có người mới biết. 2 tháng sau cuộc khủng hoảng vừa qua,
Tôi chỉ thử dùng máy bay không người lái để tạo gió, kiểm tra xem có thây ma nào xung quanh không. Không ngờ lại bay ra ngoài không xa lắm. Trong ống kính máy bay không người lái xuất hiện một đôi vội người chạy trốn. Đây là một tiểu đội, có 7 người, trong đó có 4 người đàn ông cao lớn, ăn mặc trang phục bảo hộ đặc biệt. Họ gồm một phụ nữ trung niên, một bà già và một đứa trẻ đứng giữa, đang rút lui. Đây hẳn là một cặp quân nhân chính phủ. Chỉ có quân nhân chính quy mới bảo vệ như vậy, người già và trẻ em bất lực. Trong đó có một bóng người khiến tôi không thể giải thích được, có chút quen thuộc. Không đợi tôi nhìn kỹ, tôi nhìn thấy phía sau ống kính, đội quân thây ma hùng mạnh. Hình như những người này định đi xuyên qua đám thây ma. Tiếng súng vang lên, sau khi bắn một vòng thây ma, họ rõ ràng là thiếu đạn dược. Người đàn ông trông quen thuộc nói với người lính, quá nhiều thây ma, bảo tồn đạn dược đi. Nói xong một người lính hướng về phía đội trưởng, ra hiệu cho mọi người. Mọi người lập tức ngừng bắn, tăng tốc độ chạy trốn. Đồng thời, người đó cũng phát hiện ra sự tồn tại của máy bay không người lái. Một đôi mắt quen thuộc đột nhiên nhìn về phía máy bay không người lái, xuất hiện trước mắt tôi. Trong lòng tôi sợ hãi, mặc dù truyền hình ảnh khiến tôi không thể nhìn rõ năm giác quan, nhưng cơ thể và hành động này là mẹ tôi. Gần như vô thức, tôi điều khiển máy bay không người lái bay quanh người ấy một vòng, sau đó lắc 2 cái về phía tòa nhà chung cư. Sau đó, tôi lái máy bay không người lái đến khu chung cư, như thể trái tim có linh cảm. Bà ấy lập tức theo kịp máy bay không người lái của tôi. Tiểu đội theo máy bay không người lái đến tầng dưới của tôi, nhìn thấy đội quân thây ma sắp đuổi theo. Tôi ném chìa khóa cổng xuống lầu. Mẹ tôi nhặt chìa khóa lên và mở cửa. Vừa đóng cửa lại, đội quân thây ma đang đến. Những người này còn chưa kịp ngạc nhiên, tôi nghe thấy mái hiên của thây ma và tiếng búa đập bên ngoài cửa. Con mồi đến miệng không ăn được. Họ tụ tập bên ngoài bức tường, không biết mệt mỏi cào tường cào cửa. Có người muốn đánh trả. Nhịn không được mà hỏi, đội trưởng có đánh không? Một người lính đứng bên cạnh hướng về phía đội trưởng, vẫy tay với anh ta. Cửa này rất chắc chắn, chúng không vào được, bảo toàn sức mạnh, đề phòng. Nhưng nửa tiếng sau, xác sống ngoài cửa không chỉ không chủ động biến mất, ngược lại càng hưng phấn. Họ kiên quyết đứng ngoài tường. Chúng không bắt được người thì không bỏ cuộc. Chuyện này không đúng, bình thường. Nếu không phát sinh chuyện ngoài muốn, yên lặng chờ đợi. Một thời gian chúng sẽ bỏ cuộc, sau đó tìm mục tiêu mới. Bây giờ thật bất thường. Chẳng lẽ là trên người bọn họ có cái gì hấp dẫn chúng? Rất nhanh, thây ma trên lầu đều bị âm thanh thu hút. Con lính lập tức xông lên trước sau bắt đầu bắn, giết thây ma ở căn hộ. Thây ma cơ bản đã sớm bị giết xong rồi, nhưng xác chết ngoài cửa vẫn muốn xông vào. Đứa trẻ sợ hãi đứng trong góc run rẩy. Chỉ có bà già ngồi một mình trên thành bồn cây, xoay mắt né tránh. Nghe thấy tiếng la hét của thây ma bên ngoài, thậm chí không thể ngừng run rẩy. Và cảnh này vừa vặn được mẹ và đội trưởng phát hiện. Mẹ gật đầu với đội trưởng. Đội trưởng ngẫu nhiên nói với mọi người, vui lòng kiểm tra ngay tất cả mọi người có mang theo gì không. Một cái gì đó thu hút zombie, đặc biệt là bà. Sau đó, những người lính bên cạnh anh ta lập tức bắt đầu kiểm tra, tự kiểm tra bản thân. Người mẹ giúp đứa trẻ kiểm tra một chút, sau đó đi về phía bà già. Bà ta run như cái sàng gạo, không cho họ tới gần. Đội trưởng vẫy tay ra hiệu, lập tức có 2 chiến sĩ đến xử lý bà lão. Từ trong bụng bà ấy lập tức rơi ra một cái hộp mở. Một mùi hôi nồng nặc bốc lên ngay lập tức. Đám thây ma bên ngoài tường càng thêm kích động. Mọi người chợt nhận ra, mẹ cầm lấy rồi ném ra ngoài. Đám thây ma lập tức tranh nhau giành giật. Sau khi cướp xong, đám thây ma cũng loạn trọn rời đi rất nhiều. Chỉ còn lại 2 hoặc 3 người không muốn bỏ cuộc vẫn còn canh gác bên ngoài tường. Sau khi trời tối, một người lính thoát ra và bắn một cuộc pháo sáng. Sau khi gửi tín hiệu, đội trưởng chỉ huy các chiến sĩ dựng lều lên và sẵn sàng nghỉ ngơi. Một lúc lâu sau, tôi nhớ đến những gì họ đã trải qua. Họ rõ ràng là mệt mỏi. Tôi cho trẻ em và bà già lấy 2 chiếc chăn bông xuống. Xác sống trong tòa nhà chung cư đã bị binh lính tiêu diệt từ lâu. 2 tháng rưỡi sau, tôi gặp lại mẹ, không khỏi nước mắt. Mẹ không nuốt lời. Bà ấy thật sự tới. Năm qua, con đã không làm mẹ thất vọng. Con làm rất tốt, mẹ vui mừng nói. Sao mẹ có thể bị lũ thây ma đuổi theo? Nói xong mẹ giơ cái dương trên tay lên, nói với tôi rằng viện đã nghiên cứu. Sau khi nghiên cứu phát triển huyết thanh, khi chúng ta vận chuyển, sản xuất hàng loạt đường huyết thanh, gặp phải xác sống, dẫn đến hình thành bị thây ma đi theo. Nhưng không sao đâu, vừa bắn pháo sáng, sáng mai sẽ có đoàn xe đến đón chúng ta. Đến khu vực an toàn, con với Tiểu Di sẽ đi cùng mẹ. Vừa nói xong mẹ trực tiếp từ chối. Tôi nói không được. Năm qua, đường đi quá nguy hiểm. Các con ở trong nhà là an toàn nhất. Nói xong bà lấy trong túi ra một cái đài, nói với tôi, năm qua con cầm lấy cái đài này, có tin tốt sẽ được phát sóng liền. Tin tưởng mẹ, tôi gật đầu. Ngày hôm sau đợi tôi tỉnh lại, mẹ và nhóm đã đi rồi. Theo thời gian,
Cuối cùng cũng có tin tốt trên đài phát thanh. Zombie kháng sinh đã đi vào sản xuất hàng loạt. Xin người sống sót kiên trì thêm một chút. Không có nhiều thời gian sau buổi phát sóng đó, những chiếc trực thăng bay tới, rắc bột thuốc xuống máy bay. 3 ngày liên tiếp, toàn bộ thành phố bị phơi bột thuốc cường độ cao. Tôi lặng lẽ quan sát những mất mát đó. Từ đầu hành động càng chậm. Sau đó có một số đi bộ, ngã xuống đất và không bao giờ đứng dậy nữa. Thậm chí bắt đầu thối rữa theo thời gian. Lần này thật sự sắp kết thúc rồi.